Xin chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Mình là Thiện, nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần thương mại xuất khẩu Kính Mác. Tự hào là một đơn vị cung cấp máy cửa nhôm lớn nhất trên 63 tỉnh thành. Thì qua video này, hôm nay mình giới thiệu cho tất cả anh em trong ngành nhôm kính biết về một dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 08S mới nhất của công ty chúng tôi. Thì sau đây mình xin đi về tổng quan chi tiết và chất lượng về mặt cắt từng phần cho anh em có thể dễ hiểu và có thể dễ quan sát hơn ở trên video. Như anh em đang quan sát đây, cạnh tôi đây là máy cắt nhôm hai đầu 08S mang thương hiệu Fentech. Máy có hai màu rất là đặc trưng của công ty và đã được rất nhiều anh em tin tưởng sử dụng, là màu trắng sữa, màu thân máy là màu nâu cà phê. Thì tổng quan chiều dài của máy tính từ tủ điện cho đến phần đuôi máy có chiều dài là 5,5 m. Như em đang quan sát đây. Thì máy được cải tiến và thay thế có những điểm gì đặc biệt thì sau đây mình sẽ phân tích và có thể chỉ ra rõ những cái điểm mà thay đổi cải tiến mới nhất của dòng 08S này. Toàn bộ hệ thống tổng công suất của hai đầu máy là 4,4 kW, mỗi đầu máy là 2,2 kW. Chất liệu lưỡi cắt là lưỡi cắt Wagen công nghệ của Nhật Bản, là một dòng lưỡi cắt đang tốt nhất trên thị trường hiện nay. Thì như dòng 08S này cải tiến thì thiết kế giữa hai đầu máy là gì? Giữa nhưng các dòng máy cũ, toàn bộ hệ thống các cái đầu máy được nằm trên các cái mặt này thì là mặt sắt, nhưng cái dòng cải tiến mới này toàn bộ hệ thống nằm ở trên cái mặt thép rất là chắc chắn, được bắt bằng vít, và có những các cái con cá ở đây sẽ mang đến cái độ chính xác và độ đem những cái góc cắt chuẩn xác nhất, chính xác nhất cho anh em sử dụng. Đấy, như anh em đang quan sát đây, từ mặt bích ở đằng trước và mặt bích đằng sau đều được làm mặt bích, không như các dòng cũ là chỉ có một mặt bích ở đây, còn đằng sau là một cái trụ sắt lên, thì cái đầu máy sẽ bị yếu hơn trong quá trình sử dụng. Anh em những lâu dài thì sẽ hay bị sai góc cắt rất là nhiều. Nhưng về thiết kế hai mặt thép ở các cái đầu máy đây, trụ ở đây, nó sẽ đỡ cho đầu máy sẽ là rất là chắc chắn và cứng cáp hơn, tránh được cái tình trạng mà anh em mình sử dụng cứ vài 1-2 hôm thì lại bị sai lệch và góc cắt. Tiếp theo nữa, tất cả các hệ thống trục ở đây đều được hỗ trợ bằng vòng bi xoay. Thì vòng bi xoay thì cái đầu máy đây rất là nặng, thì khi xoay chuyển mà không có vòng bi ở đây thì nó sẽ dẫn đến hiện tượng mà nì đầu máy có thể gãy ra, có thể là bị gãy và có thể bị cong cái này. Tiếp theo nữa, hệ thống máng trượt DC được thiết kế là rất là tinh tế, đã làm trượt hẳn dốc, trượt hẳn xuống này. Khi anh em cắt những cái DC sẽ dễ dàng nó chảy xuống, trôi xuống hơn, không như cái dòng cũ là nó sẽ bị mắc ở trên lưỡi cắt và sẽ gây ra hiện tượng mà khi lưỡi cắt thu về sẽ gây ra bắn DC, có thể là hỏng lưỡi và hỏng mẻ me và hư hại đến máy. Tiếp theo nữa, về hệ thống ở trong này, hệ thống của động cơ thì là động cơ motor vuông của Italia, là được vỏ bọc được bằng nhôm, motor vuông vỏ bọc bằng nhôm. Thì khi anh em sử dụng quá trình lâu dài thì cái hệ số tản nhiệt của nó tốt hơn. Tiếp theo nữa, cam kết với anh em là lõi đồng 100%. Anh em có thể khi mua về mà không tin tưởng thì anh em đã tin tưởng nhau thì có thể mở ra và xem trực tiếp luôn. Nếu mà không cam kết, nếu mà không lõi đồng thì chúng tôi xin hoàn lại tiền tất cả cho anh em. Đầu máy số 2 thì được trượt trên dây, gọi là dây 40, dây tròn như anh em đang quan sát đây, và có vòng bi, gọi là vòng bi ôm ở đây, ở đầu máy ở đây. Cái vòng bi ôm ở đây nó đều có tất cả các cái núm cao su này ở đây, nó sẽ quét tất cả cái mặt nhôm ở đầu máy số 2 di chuyển đi, và sẽ không gây ra tình trạng mà khi cái mặt nhôm nó quấn vào cái vòng bi này và sẽ bị kẹt vòng bi, có thể là gây kẹt ra và đầu máy không thể di chuyển được. Tiếp theo nữa, về các cái mặt bích ở trên hai cái đầu máy đều được mạ chrome sáng bóng ở đây cho anh em. Thì trong quá trình anh em sử dụng mạ chrome này, khi anh có ví dụ có vấn đề gì, nước hoặc là dầu làm mát nó vẩy ra thì nó sẽ đỡ bị han đi. Đấy, sẽ đỡ bị hư hại và nó sẽ bền bỉ với anh em về thời gian lâu hơn. Tiếp theo nữa là về hệ thống thước. Hệ thống thước ở đây là hệ thống thước inox, không như các cái dòng cũ là sẽ là hệ thống là cũng thước inox nhưng bắn trực tiếp liền vào thân máy này. Và khi anh em sử dụng quá trình lâu dài thì sẽ bị cái con đinh rút nó sẽ bị nổ ra, hay sai số đo cắt. Và đây cải tiến nó sẽ được bọc bằng nhôm này, rất là chắc chắn cho anh em quá trình sử dụng.
Về phần tiếp theo nữa, thân máy đều được quây bằng tôn dày 2 ly. Như anh em đã quan sát đây, dày 2 ly. Thì máy được đều là hệ thống sơn tĩnh điện từ trong và ngoài máy. Khi anh em sử dụng quá trình lâu dài sẽ đỡ bị bong tróc sơn nhiều hơn và han rỉ thân máy. Và nòng máy được thiết kế hình vuông thế này thì rất là chắc chắn, tránh được tình trạng khi anh em sử dụng quá trình lâu dài thì cong hoặc vặn thân máy. Hệ thống nắp trượt là hệ thống nắp trượt lên xuống. Như em đang quan sát đây, hệ thống nắp trượt lên xuống. Rất là tiện lợi và tiết kiệm nhà xưởng cho anh em. Như cái dòng cũ thì nắp trượt cụp lên cụp xuống sẽ rất mất diện tích. Tiếp theo nữa là đầu máy số 2 thì được tích hợp ở đây. Như em đang quan sát đây, được tích hợp là chốt hãm hơi ở đây cho anh em. Đấy. Tích hợp là chốt hãm hơi, anh em lấy được số đo cắt em chốt lại thôi, không như mất thời gian. Cái dòng cũ là phải chốt bằng cơ ở đây, rất là mất thời gian. Thì mời anh em cùng di chuyển ra đằng sau đây cùng tôi và quan sát ở đằng sau sẽ có những cái chi tiết gì, phải cải tiến gì ở khi chuyển góc cắt. Thì như cái dòng cũ là bít tông đã được nằm ở trong này, nhưng đã được việt hóa và đưa ra va cái ngang này, thì cái bít tông này sẽ trợ lực và sẽ đẩy góc cắt cho anh em chắc chắn hơn. Nhưng là đẩy góc cắt nó sẽ dễ dàng hơn, và khi chuyển đổi góc từ góc này sang góc kia thì những cái bít tông này sẽ không phải chịu lực nhiều quá. Và đây, như anh quan sát đây, cái bệ thép ở đằng trước và đằng sau. Cái dòng cũ thì nó sẽ có một cái chân chấu sắt ở đây, sẽ rất là yếu, và khi cái góc cắt nó sẽ không được chuẩn xác mấy. Tiếp theo nữa là hệ thống bít tông ở đây thì được thiết kế thêm những cái phần như ở bít tông hơi, gồm bít tông hơi rất là to để đẩy lưỡi cắt. Thì sau khi đấy thì sẽ có những cái bít tông dầu này sẽ trợ lực cho đẩy lưỡi cắt, sẽ tránh được cái tình trạng bít tông hơi không đáp ứng đủ hơi. Thì cái bít tông dầu sẽ trợ lực đẩy lưỡi cắt ra, sẽ không tránh được tình trạng khi giật và sẽ gây ra hiện tượng nổ nhôm, móp nhôm, có thể gây ra hư hại rất là nhiều về thành phẩm anh em làm ra. Sau khi quan sát hai đầu máy thì mời anh em tham quan, đó là phần điện của chúng tôi. Ở đây toàn bộ hệ thống điện được thiết kế rất là gọn gàng và có thêm có những cái cục chống đảo pha này, tránh khi thợ điện người ta hay đảo ngược lại pha, để hàng tháng người ta hay đảo pha thì sẽ rất bất tiện. Khi đảo pha thì motor sẽ trở thành quay ngược thì sẽ gây ra hiện tượng là hỏng lưỡi cắt. Nhưng cái cục chống đảo pha này sẽ thông báo cho anh biết là tình trạng điện đang là đúng pha hay là ngược pha. Tiếp theo ở đây tủ điện chia thành hai ngăn, ngăn dưới là ngăn để sử dụng những con van điện tử rất là gọn gàng ở đây, giúp cho anh em có thể dễ dàng sử dụng, dễ dàng thay thế, hoặc là anh em có thể dễ dàng quan sát sau nếu xảy ra vấn đề hư hại. Và đều có những linh kiện đi kèm ở đây, và kỹ thuật chúng tôi sẽ hướng dẫn anh em, ví dụ hỏng cái nào anh em không phải mất thời gian đợi bọn tôi gửi xuống mà anh em có thể thay thế trực tiếp luôn. Thì vừa rồi tôi giới thiệu qua về dòng sản phẩm, thì sau đây tôi sẽ đi vào test thử và cắt thử cho anh em có thể xem được chất lượng lưỡi cắt như thế nào. Vì máy 08S này sử dụng lưỡi cắt Wagen công nghệ của Nhật Bản, nên thế mặt cắt rất là sáng bóng mịn cho anh em và sẽ không gây ra tình trạng ba vía. Và anh em có thể qua trực tiếp công ty tôi và có thể test máy và có thể test máy và chọn máy. Motor công suất là 2,2 kW, khởi động rất là êm, là motor của Italia. Như anh em quan sát đấy, lưỡi cắt rất là ngọt. Khi cắt phát những cái DC này sẽ tự động trôi xuống, nó sẽ ít như cái dòng cũ, nó sẽ đậu luôn trên này. Khi lưỡi cắt thu về thì sẽ hay rất là bị quấn vào lưỡi, thế sẽ gây ra hiện tượng là mẻ me. Thì anh em biết là lưỡi cắt nếu mà mẻ me thì sẽ gây ra hiện tượng ba vía và sẽ đưa ra những cái thành phẩm nó không được đẹp cho anh em sử dụng. Đây là mặt cắt, anh em đang quan sát đây là mặt cắt rất là sáng bóng mịn. Kể cả tôi xoay ngang đây sẽ không còn ba vía. Và công ty chúng tôi sẽ hỗ trợ lắp đặt, miễn phí vận chuyển cho anh em. Vừa rồi tôi vừa giới thiệu cho anh em về một dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 08S mang thương hiệu Fentech của công ty cổ phần thương mại và xuất khẩu Kinh Mark. Thì công ty tôi có 3 chi nhánh. Chi nhánh ở miền Bắc là cụm công nghiệp Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Chi nhánh ở miền Trung là khu nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Còn ở trong miền Nam là
khu công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Anh em nào có nhu cầu cần liên hệ với số điện thoại trên màn hình. Nhân viên chúng tôi sẽ tư vấn cho anh em và sẽ lựa chọn cho anh em những sản phẩm tốt nhất, hữu ích nhất để sản xuất ra những bộ cửa đẹp nhất trên thị trường hiện nay. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.